Sáng nay, Ủy ban nhân dân quận Cẩm Lệ ban quản lý dự án đầu tư xây dựng các công trình nông nghiệp và phát triển nông thôn thành phố Đà Nẵng phối hợp tổ chức lễ ra quân đầu năm thực hiện dự án đường gom dọc đường sắt từ cầu vượt Hòa Cầm đi cầu Đỏ. Dự án đường gom dọc đường sắt từ cầu vượt Hòa Cầm đến cầu đỏ có tổng diện tích quy hoạch sử dụng là 11.171 m2, trong đó tổng diện tích đất khớp nối hệ thống hạ tầng kỹ thuật là hơn 3.000 m2 với chiều dài toàn tuyến gần 1.200 m với 111 hồ sơ, tổng kinh phí đầu tư gần 60 tỷ đồng từ nguồn vốn ngân sách thành phố. Đến nay công tác giải phóng mặt bằng đã hoàn thành 76 trên 111 hồ sơ. Thực hiện dự án này sẽ thông suốt tuyến gom dân sinh dọc đường sắt từ ngã Ba Huế, cầu vực Hòa Cầm, cầu Đỏ, đảm bảo an toàn tàu chạy trên đường sắt Bắc Nam, xóa bỏ các đường ngang dân sinh mở trái phép, góp phần nâng cấp bộ mặt đô thị, nâng cao đời sống cho nhân dân trên địa bàn. Trong những năm qua, quận Cẩm Lệ được đầu tư nhiều dự án góp phần hoàn chỉnh hạ thần nhằm thực hiện các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội của quận. Trong đó, trên địa bàn phường Hòa Thọ Tây đã được đầu tư 12 dự án, mở rộng trung tâm hành chính phường, mở rộng trường Sao Mai, trường Ông Ích Đường, khu dân cư phố chợ Hòa Thọ Tây, đường ven sông Tuyên Sơn Túy Loan, đường giao thông nội thị, đường nối từ Hòa Thọ Tây đi khu dân cư Phong Bắc, hệ thống thoát nước vỉa hè cây xanh trên tuyến đường cầu đỏ Túy Loan. Trong tương lai gần, các dự án hoàn thành sẽ tạo nên diện mạo mới của phường Hòa Thọ Tây.